Ngô. Ớ, ớ. Cái cân. Bờ, bờ. Con bướm. Cờ, cờ. Con cò. Giờ, giờ. Con dế. Đờ, đờ. Đồng hồ. E, e. Quả me. Ê, ê. Búp bê. Gờ, gờ. Cái gối. Hờ, hờ. Hoa sen. Y, y. Cái bình. Ca, ca. Que kem. L, l. Hoa ly. M, m. Quả mơ. N, n. Cái nồi. O, o. Quả bóng. Ô, ô. Cái xô. Ơ, ơ. Quả bơ. Pờ, pờ. Đèn pin. Cu, cu. Con quạ. R, r. Con rùa. Sờ, sờ. Con sâu. Tờ, tờ. Con tôm. U, u. Cái mũ. Ư, ư. Sư tử. Vờ, vờ. Con voi. Sờ, sờ. Xe đạp. Y, y. Cái yếm. Chúng mình sẽ cùng học bảng chữ cái tiếng Việt nhé. A, a. Hòn đá. Á, á. Búp măng. Ớ, ớ. Con sâu. Bờ, bờ. Con bướm. Cờ, cờ. Con cáo. Giờ, giờ.